Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách vào chế độ recovery trên một số máy Android. Thì mình lấy tiêu biểu là máy viettel v8404 chạy Android 444. Thì đầu tiên bạn đảm bảo là máy tắt nguồn, mình tắt nguồn sẵn rồi. Thì cách vào chế độ một số máy khác nhau, bạn có thể đến mạng tra, link up thì mình sẽ up dưới video này. Thì với máy của mình giữ nút nguồn, nút tăng âm lượng cùng lúc. Đợi một lúc sao không đi tắt mình. Thì bạn cần đảm bảo ít nhất là pin nó vẫn còn và pin khỏe, chắc vậy. Thì như mình đã nói trên là giữ nút nguồn và nút âm lượng cùng một lúc. Đợi một lúc thì máy điện logo nhả nút nguồn ra, cứ như vậy đến khi máy vào chế độ fast boot recovery. Tùy vào một số máy HTC hay là Viettel hay là Samsung thì cấu hình giao diện recovery khác nhau. Thì đây là chế độ recovery. Ở đây bạn có thể thực hiện các giao diện, các thao tác như là update ROM, reboot system hay là xóa dữ liệu, vân vân. Thì mình thao tác ở đây là xóa dữ liệu, web data factory reset. Với ứng dụng là mình thường tháo mật khẩu với khác, đơn giản thôi. Các bạn, mình không khuyến cáo các bạn dịch cầu với khác như vậy. Thì trong chế độ recovery, hai nút âm lượng để di chuyển. Đây, còn nút nguồn là nút OK. Nút nguồn là nút OK để chọn. Thì đây di chuyển xuống Wide Factory Process, ấn nút nguồn. Các bạn chọn Yes No. Tùy một số máy thì giao diện khác nhau. HTC thì nó giao diện nó rất nhiều lâu vào một yes thôi. Các loại máy không thế, của máy này đặc biệt. OK, yes. Đợi một lúc nó tiến hành và thực hiện quá trình đây. Đến khi bạn đợi đến khi quá trình kết thúc thì mình đã reset xong máy. Reset gồm tất cả các dữ liệu cài đặt, dữ liệu cá nhân, vân vân. Sau đó bạn chọn reboot system now để tái khởi động máy. Ấn nút nguồn để rebooting. Và việc boot hoàn thành thì máy sẽ như mới. Tất nhiên về phần mềm thôi, phần cứng thì vẫn thế. Đây thì là màn hình của sau khi reset. Bắt bạn phải thiết lập những trình căn bản của một Android. Các bạn làm bất kỳ gì bạn muốn, tiếng Anh, tiếng Việt, hay bạn muốn tiếng Hàn, tiếng Nhật thì tùy bạn thôi. Mình chọn tiếng Setina. Rồi, kinh quá. Rồi, làm nào nhớ. Đây, mình chọn là tiếng, mình sẽ chọn tiếng Nhật. Rồi tiếng Việt. Thân thương. OK.